cái fan của đấu đũa, mình đã đưa đấu đũa đến với khu bảo tồn Sicily Umfolozi gần thị trấn Sicily ở tỉnh KwaZulu-Natal tại Nam Phi. Yo, chào mừng các bạn đã quay lại kênh Đấu Đũa. Mình là Lucky. Người mà trong cái clip vừa rồi là không phải là Lucky, cũng không phải là Nick. Nếu mà bạn nào mà chưa biết thì lái mình bật mí cho. Vào tuần trước Nick có đăng một cái vlog ở Mỹ rất là thú vị. Bạn nào chưa xem thì bấm vô. Thì mình thấy là cái cảnh ở Mỹ so với lại những video trước thì bối cảnh rất là lạ. Nên là kỳ này mình phải chơi chọi hơn Nick luôn. Ê, cái video này sẽ lấy bối cảnh ở một cái chỗ rất là lạ, đó là châu Phi. Và đó Lucky có một cái dịp đi châu Phi. Đây không chỉ là một cái chuyến đi du lịch bình thường, mà nó là một cái trải nghiệm mà đầy cảm xúc nữa. Vì nó có rất là nhiều tình tiết thú vị, như là mình gặp thú dữ nè. Nó lại có một cái nhân vật rất là nổi tiếng ở Việt Nam, đó là ca sĩ Thanh Bùi. Hồi đó Lucky đi cái chuyến này Lucky cũng quay phim rất là nhiều, nhưng mà lâu quá cũng không coi, nên là bây giờ cũng hào hứng để mà xem những cái hình ảnh này lại. Sau chuyến bay 18 tiếng thì bọn mình cũng đã bay từ Hồ Chí Minh cho tới thành phố Durban ở Nam Phi. Bọn mình đã được chọn tới Nam Phi vì có một cái cuộc thi viết về Tê Giác, thì bọn mình là những cái người thắng cuộc. Lucky nhớ ở đó Lucky cũng thử vlog nữa, nhưng mà ngại quá không dám vlog, nên là quay cái xíu ngay sân bay à. Rồi mà lại nói tiếng Anh nữa nên là bỏ ở đây chắc cũng không hợp, nên là chắc cái video này Lucky dẫn chuyện là chính. Ok, thì bọn mình chạy xe cho tới cái khu nhà nghỉ để mà chuẩn bị cho ngày mai mình bắt đầu mình vào rừng. Đây là cái đêm cuối cùng mà mình được nằm trên cái nệm êm để mà ngủ, tại vì vào rừng rồi sẽ không có, và trong 5 ngày mà mình ở trong rừng thì cũng không có xài điện thoại được luôn, tại vì nó một phần trải nghiệm này. Và sau đây Lucky sẽ kể về cái chuyến đi đã có ảnh hưởng rất là lớn đối với Lucky. Clip mà con tê giác các bạn vừa mới xem là do anh Mickey quay, và đây là cái người mà các bạn thấy trong cái video lúc đầu thì là cũng là khách mời của video này. Thì cho ai mà không biết á, thì anh này là anh ruột của Lucky, tên là xin chào các bạn, mình tên là Mickey, chào fan đấu đũa. Mickey Lucky. Một trong những cái lý do mà mình muốn kể câu chuyện ngày xưa này đó là tại vì anh Mickey cũng vừa mới về từ châu Phi tuần trước luôn, nên là tin còn nóng hổi luôn, như bánh mới ra lò luôn á. Nè, bánh này mới ra lò, mình đang thui luôn. Lucky sẽ kể chuyện của Lucky là chính, nhưng mà Lucky sẽ kể về kinh nghiệm của Lucky một xíu luôn cho các bạn xem hồi đó và bây giờ nó khác nhau, nó giống nhau cái gì. Clip các bạn vừa mới xem, họ đang làm một việc mà mình gọi là thi hành cưa sừng. Việc thi hành cưa sừng này được thực hiện bởi các bác sĩ thú y để nhằm phòng chống việc là con tê giác đó bị săn trộm để lấy sừng của nó. Thì sừng của chúng đang bị sử dụng để làm thuốc cổ truyền để chữa những cái bệnh như là ung thư. Nhưng trong khoa học thì họ đã chứng minh rằng sử dụng sừng tê giác không có thể chữa được những bệnh này, bởi vì thực ra sừng tê giác chỉ là làm bằng keratin như là móng tay của con người thôi. Hiện tại sừng tê giác còn được sử dụng để làm trang sức hoặc những đồ trang trí, và khi mà người ta mua sừng thì có ảnh hưởng rất là lớn đối với những loài động vật này. Nhưng mà không chỉ những loài động vật này bị ảnh hưởng, mà còn những cộng đồng con người xung quanh những loài động vật này cũng bị ảnh hưởng luôn. Nhưng mà cái đó để mình kể cho các bạn sau. Chắc các bạn cũng hiểu sơ sơ về cái vấn đề tê giác này rồi, nên là mình cũng khuyến khích các bạn đọc thêm, tìm hiểu thêm. Thì đây cũng là một trong những cái lý do mà Lucky đi vài năm trước, để mà như là mình có sự kết nối với lại những con tê giác này. Bây giờ Lucky sẽ quay lại cho các bạn xem cái hành trình đó ra sao. Để mà đi vô rừng thì mỗi người phải cầm một cái ba lô rất là nặng, trong đó mình bỏ túi ngủ, mình bỏ nồi niêu xoong chảo, tại mình sẽ nấu ăn. Sau khi mà chuẩn bị đồ đạc thì mình lái xe vô cái khu bảo tồn. Thì vừa mới tới là gặp vấn đề rồi. Trong cái nhóm Lucky thì một vài người giống như là tụm lại vô cái một bụi cây và thấy là người ta đang nhìn một cái con heo rừng. Ê, tụi bay làm gì vậy? Đi ra, muốn chết hả? Đi ra. Thì đó là cái cô dẫn đoàn là cô Janet, cổ la tụi mình, tại vì nó là mấy con này nó nguy hiểm lắm á, tụi mày mà đứng gần lấy nó hút mày luôn á. Nói chung á là bị la tại vì người thành thị tới thấy gì cũng ham giống tourist vậy đó. Đi một hồi thì Lucky mới bắt đầu nhìn tận mắt, thấy cái lý do mà mình tới đây là gì.
Thì đó là lần đầu tiên mà tụi mình thấy mấy con tê giác trong Nam Hoang Dã. Thấy nó rất là gần gũi với nó, như mình đã quen nó từ hồi nào là khó tả lắm. Ai biết đó không? Giống như cái video nãy mà mình coi cái việc cưa sừng, cái lần đó mới là lần đầu anh Hai kết nối được với một con động vật hoang dã như thế này. Mà em lại chưa bao giờ em được đụng da của nó đúng không? Để anh Hai nói cho nghe, da của nó rất là sần sủi và nhám, như là sờ vào một cái bánh xe vậy á. Bánh xe cũng chưa sờ luôn. Bánh xe cũng chưa sờ. Thì mình có hỏi cô Janet là hồi đó em mình nó đi cái chuyến đi của nó như thế nào, thì cô nói là chuyến của Lucky đúng là một cái chuyến đầy phép màu. Và năm Lucky đi là năm 2015 là bắt đầu cao điểm của cái khủng hoảng tê giác, nên để thấy được một con tê giác trong chốn hoang dã đó là thật sự rất là hiếm. Mà Lucky vừa mới đi bộ vào một tí thôi mà đã thấy được 2 con tê giác, thì cô Janet có nói thì cái đó là một cái điểm tốt gì đó, và đúng là một cái phép màu. Mà cũng phép màu thiệt, tại vì trong 22 bạn đi thì có một mình Lucky là có hậu vệ đi sau. Suốt 4 đêm này á thì mình phải thay phiên nhau để canh gác, tại vì thú dữ có thể tới lúc nào mình đâu có biết. Lucky xung phong, chân ngu xung phong đi trước, nên là rất là sợ, tại vì thứ nhất là đâu có đèn đóm gì đâu, nên là có thui à. Cái sợ thứ hai là sự an toàn của mấy người trong đoàn là trách nhiệm của mình. Mấy người nói mà bị gì là cũng tại mình đúng không? Mình phải canh lửa. Mà nhiều lần á là em á là như lửa sắp tắt rồi hoảng như. Và cái trách nhiệm thứ hai là mình phải chiếu đèn vòng vòng. Nếu mà mình thấy hai cái gì sáng lên á, có nghĩa là hai con mắt con thú nó đang đứng đó. Thì nguyên cái đêm đó thì Lucky không có thấy con mắt gì á, Lucky cứ đi vòng vòng. Nhưng mà đang đi ở trên cái chỗ mà mấy người nó đang ngủ thì Lucky nghe một cái tiếng. Mấy cô chú nó mới nói là nó là một con bò tót. Còn khi mà con bò tót á, nó tấn công mình, nó không có tấn công mình như con sư tử mà nó gừ rào này nọ, nó cảnh báo cho mình đâu. Nó sẽ lủi mình một cách thầm lặng như một cái xe tải vậy. Rung. Chú Sandy mới cầm cục đá mới ném cho nó chạy đi chỗ khác. Nói chung là cái bữa đầu rất là khổ, tại vì phải thức khoảng 2 tiếng rưỡi để mà canh. Ngày thứ hai thì ca sĩ Thanh Bùi mới tới. Anh Hai cũng chưa bao giờ gặp Thanh Bùi hết đó. Thanh Bùi thấy sao? Bùi á, Bùi là một con người rất thân thiện. Thiện lắm, nói gì nhẹ nhàng. Sau khi mình gặp anh Bùi, bọn mình đi lấy củi để đốt lửa. Cô Janet nói là bây giờ đang mùa hạn hán, thì cổ ước cái vùng thảo nguyên này sẽ được một vài giọt mưa, nhưng cổ hy vọng là vậy. Ngoài cái hạn hán này thì con thú còn phải lo tới mối đe dọa khác là những cái kẻ săn trộm nữa. Rất là khó khăn. What are you doing here? I'm just passing. Pausing where to? I'm going home. Hey, it's a no threat. No pause over here. You can't come through here. Where's the gun? I don't have a gun. Where do you eat the gun? They run with it. Ôi, dữ vậy trời. Rồi quay luôn. Quay. Là cái này là một người kiểm lâm đang giả bộ làm kiểu săn trộm. Đây là một trong những ví dụ mình nói các cộng đồng con người đều bị ảnh hưởng hết. Nếu khi người ta nghèo quá, người ta không có cách nào khác để người ta giúp cho gia đình người ta sống, thì người ta có thể là phải săn trộm. Thì đó là một cái thứ rất là bất hạnh để người ta phải giết những con vật trong văn hóa người ta. Em hình như có một cái câu chuyện có thật. Thì có hai anh em cũng giống như mấy kỳ Lucky nè. Một người là săn trộm, một người là kiểm lâm. Thì giống như là tại vì hoàn cảnh khó khăn nên họ đã đi hai con đường khác nhau. Thì chỉ vì một người bên kia thế giới cần mua một miếng sừng thôi, nhưng mà phá một cái gia đình bên đây, đúng không? Còn ngày thứ ba trên đường đi mình gặp thêm bò tót nữa. Nói chung có duyên với bò tót hay sao á. Bò tót nhiều. Nhưng mà bị một cái nữa là mấy con bò tót này đang đứng giữa đường chúng mình cần đi. Mọi người phải dừng lại hết, còn chú Sandy phải đi trước.
Đi một hồi thì Lucky lại dừng chân ở một cái bãi xương. We didn't find anyone who done this. So với lại 2 con tê giác đầu thì nó khác hoàn toàn luôn, nó tự do nó chạy. Bây giờ là một cái hiện trường gì đó thôi thì mình thấy hơi bất lực. Hôm nay là bọn mình đang giỡn với Sandy, đang chọc Sandy cái gì về đám cưới là gì đó, thì chú Thành Vườn mới làm một cái nhẫn giả từ cỏ khô. Sau chỉ có vài ngày thôi, ở đây không có ai quen ai ấy, nhưng mà có một cái tình bạn rất là đặc biệt. Đi những cái chuyến đi này đúng là thiên nhiên nó đem ra cái gì đó trong mình mà mình không có nghĩ là mình có. Sau tụi mình thấy cái con heo rừng nữa, nhưng mà lần này không bị la, là lần này đứng tú ở trên kia luôn. Và cái ngày cuối cùng đã đến và tụi mình phải rời rừng. Nhưng mà trước khi mà đi ra thì tụi mình có một cuộc nói chuyện cuối cùng trước khi mà rời tạm biệt. What we normally do, what we bring in, we take it back with us. What we find here, we give it. The water that you have, we have to give back to the environment. And wishing for this environment to have more rain, as you see the clouds, the animals are Sau khi mà tụi mình vừa mới tưới nước vô cây cỏ này nọ thì Lucky nhớ rõ luôn. Tự nhiên trên trời nó bắt đầu nó nhiễu hột xuống. Này nhớ rõ luôn nha. Xong cô Janet, cổ nhắm mắt lại, cổ giơ hai tay lên, nó là cảm ơn. Giống như là cái điều ước của cổ thành hiện thực rồi, như cổ một cái hy vọng gì mới với lại người Việt chúng mình. Thì mình nói cái này nó hơi cao siêu đúng không? Như mình điều ước mà vừa mới đổ xong thì mưa bắt đầu nó nhiễu xuống mà. Ngày hôm trước là cô Janet cũng ước cái này nữa. Thì mình thấy cái này nó một cái gì rất là lạ, rất là khó tả. Sau khi mà về cái chỗ nhà nghỉ mà lúc đầu á thì bọn mình rất là vui, tại vì đã tháo được cái cặp mười mấy ký xuống rồi. Kết thúc chuyến đi này thì tụi mình cũng có một vài cái dự án như là để nâng cao hiểu biết của những con người xung quanh, để nói là đừng có sử dụng sừng tê giác. Nếu mà các bạn có dịp đi thì mình khuyến khích các bạn nên đi, vì đó là một cái trải nghiệm rất là nhiều cảm xúc. Và đồng thời nếu các bạn biết ai đó đang sử dụng sừng tê giác như một cái liều thuốc thì các bạn có thể nói cho họ là cái thành phần của sừng tê giác cũng như móng tay thôi, không có chữa được bệnh, nên các bạn có thể khuyến khích họ kiếm một cái liều thuốc khác hiệu quả hơn. Còn nếu mà họ sử dụng sừng tê giác để cho những mục đích khác như trang sức hoặc là đồ trang trí thì mình mong là những gì hai anh em mình nói trong video này có thể giúp cho bạn và nói với họ là những ảnh hưởng mà cái nhu cầu mua sắm sừng của họ gây ra đối với những loài động vật, mà còn đối với những con người xung quanh những con vật đó, thì mình mong là các bạn sẽ thấy là video này sẽ giúp ích cho các bạn. Cái video này nó hơi khác những cái video đấu đổ trước, tại vì cái video này là video story time đầu tiên. Video về cái chuyến đi của anh với Kỳ thì bọn mình đang sửa phim, Lucky đang giúp edit thì sẽ ra sớm thôi. Nhưng mà tuần sau các bạn đón xem vlog của Nick, có thể là hay hơn cái vlog này nhiều luôn, nên là các bạn nhớ xem nha, nhớ comment, like, subscribe kênh Đấu Đổ, nhớ follow Instagram của Lucky, follow Instagram của Nick, follow hai cái Instagram. Mình không có bao giờ mình post cái gì hết. Nếu các bạn muốn follow thì cứ follow. Nói chung không bắt buộc follow vậy gì chưa nói vậy, nhưng mà Nick với Lucky phải bắt buộc nha. Ok, thôi tạm biệt các bạn, hẹn gặp các bạn video sau.